Bố tôi không thể nào có chuyện được. Ông ấy sống yên ổn ở Thượng Hải, sao có thể có chuyện được? Hai người là người xấu. Lừa tôi. Chắc chắn là hai người lừa tôi. Bố tôi nhất định sẽ không sao đâu. Không thể nào là sự thật. Hai người lừa tôi. Mễ Lan, cô phải phấn chấn lên. Nếu bố cô vú suối vàng biết được dáng vẻ của cô bây giờ thì cũng sẽ không yên lòng. Tên nội gián này cũng nhanh thật. Chúng ta vừa điều tra ra thân phận thực sự của anh Tám và tung tích của Văn Hoàng Thâm thì người Nhật đã phái sát thủ ở đó rồi. Có khi không phải nội gián quá giỏi, mà là vì công tác bảo mật của chúng ta chưa đủ tốt. Xin lỗi thầy, là tôi sơ suất. Nhưng từ việc người Nhật nóng lòng muốn giết chết Văn Hoàng Thâm có thể thấy được anh chàng này chắc không phải là kẻ thù của chúng ta. Nhưng tại sao người Nhật lại nóng lòng muốn giết cậu ta như vậy? Chẳng lẽ trong tay cậu ta có thứ gì khiến người Nhật dè chừng? Anh ta nói anh ta có thể tìm ra người giết anh Tám. Trong tay anh ta có manh mối. Chẳng trách khi nào cậu ta liên lạc lại với cô, đợi đến khi chúng ta hủy bỏ lệnh truy bắt anh ta và việc giám sát nhà họ Vân. Bây giờ chúng ta chịu áp lực rất lớn từ mọi phía. Đến cuối cùng chúng ta chắc chắn sẽ phải thỏa hiệp. Nhưng hễ người khác đe dọa chúng ta liền khuất phục. Nếu truyền ra ngoài thì quân thống chúng ta sẽ mất hết mặt mũi. Thầy yên tâm, tôi sẽ nghĩ cách ép Văn Hoàng Thâm ra ngoài. Bố, sau này chỉ còn lại con sống cô độc rồi. Con sợ. Bố tỉnh lại đi. Bố tỉnh lại đi có được không? Bố tỉnh lại đi. Bố tỉnh lại đi có được không? Bố tỉnh lại đi. Bố tỉnh lại đi. Bố tỉnh lại đi. Lý Lương biến mất khoảng 20 phút. Lưu Thành Đống biến mất 15 phút. Dư Bằng biến mất nửa tiếng. Trong thời gian họ biến mất, Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ bị chặn ở gần đường Đức Dương. Bây giờ vẫn chưa thể xác định ai là nội gián. Xin lỗi trạm trưởng, là tôi không làm tròn chức trách.
Không phải cậu không làm tròn chức trách, là cậu đã quá nóng vội. Kể từ khi cậu xác định là 3 người này, cậu sẽ từ từ ép sát 3 người họ. Bọn họ có thể không cảnh giác sao? Một khi họ đã cảnh giác thì cậu sẽ rơi vào thế bị động. Anh phê bình rất đúng. Tôi biết chuyện Khúc Văn Chí phản bội và chạy trốn khiến cậu rất tự trách, nhưng chuyện này không thể hoàn toàn trách cậu. Tôi cũng có trách nhiệm. Càng vào những lúc thế này, chúng ta càng cần phải bình tĩnh, không được nóng vội. Xem ra tên nội gián này khôn ngoan hơn so với chúng ta tưởng tượng. Đưa về đến nhà rồi sao? Lần này thì tốt rồi. Lại không có nơi để ở nữa, cũng không thể về nhà. Em nói xem chúng ta nên đi đâu đây? Bây giờ chỉ có một nơi để đi thôi. Mời vào. Chú Dương. Được. Nghỉ ngơi sớm đi nhé. Hai cậu chủ, mời đi lối này. Được. Mời đi lối này. Hành động lưới trời. Mộ Chi à, tôi thực sự không thể mở miệng được. Vào đi. Chú Dương. Hoàng Thâm à. Nào, ngồi đi. Thế nào? Sao vẫn chưa ngủ? Không ngủ được. Chú Dương, bố cháu có từng nhắc đến Tự Tước với chú không? Chú biết người này đem Tự Tước chết. Cháu tìm thấy một thứ trong tủ đựng đồ của gia Tàu Hỏa. Một bức thư rất kỳ lạ. Sao chú biết? Giữa chú và bố cháu có một giao hẹn. Đó là bất kể ai trong hai người gặp chuyện ngoài ý muốn thì cũng phải gửi gắm những chuyện sau khi chết cho đối phương. Bố cháu đã có sắp xếp từ lâu, nên đã kể hết mọi chuyện cho chú biết. Trước giờ bố cháu làm việc luôn tỉ mỉ. Nếu lúc đó không phải cháu u mê, tưởng rằng chuyện gì bản thân cũng có thể giải quyết. Hoàng Thâm, cháu vẫn còn trẻ. Bố cháu cũng bắt đầu từ độ tuổi như cháu. Nhưng chú Dương, có một chuyện. Tại sao bố cháu lại nói với người Pháp về tình hình của anh Tám? Cháu mãi không hiểu được chuyện này. Bố cháu đã lần theo dấu vết của cô Ngô suốt 5 năm. Nhưng 5 năm qua không hề có một manh mối nào. Gần đây, cô Ngô này lại đột nhiên xuất hiện. Cho nên bố cháu nghi ngờ cô Ngô nhất định đã thiết kế một âm mưu vô cùng lớn. Nhưng chuyện xảy ra đột ngột. Thông tin bố cháu nhận được vốn đã ít, nay lại càng ít hơn. Ông ấy không dám chắc đây rốt cuộc là âm mưu gì. Vì vậy ông ấy đã tiết lộ thông tin này cho người Pháp, muốn mượn tay người Pháp để thăm dò phản ứng của người Nhật. Phản ứng của người Nhật sẽ là cơ sở để bố cháu suy đoán bước tiếp theo. Nếu không phải cháu tự làm theo ý mình thì bố cháu đã không chết. Có lẽ âm mưu đó đã bị đập tan rồi. Hoàng Thâm, hung thủ thực sự hại chết Mộ Chi là người Nhật và cô Ngô. Cháu đừng tự làm khó bản thân nữa. Chú Dương, cháu hiểu. Tự trách cũng không có ích gì. Chuyện cháu muốn làm bây giờ chính là phải thay bố cháu hoàn thành nhiệm vụ, đi hết những con đường mà bố cháu chưa đi. Khi nãy chú hơi tránh né cháu. Có phải có chuyện gì khó nói, không tiện nói với cháu không? Chẳng lẽ chú đã đoán ra rất có khả năng cô Ngô đang ẩn nấp trong quân thống? Chú Dương, cách tốt nhất bây giờ chính là cháu đột nhập vào quân thống,
tìm ra hung thủ thực sự. Chú Dương, cháu biết chú lo cho sự an toàn của cháu, nhưng tình thế cấp bách, cháu là ứng cử viên phù hợp nhất lúc này. Vì vậy chú không nói được, có đúng không? Cháu đã nằm trong cuộc, hơn nữa còn lấy được sổ mật mã, cho nên người đó đã nhắm tới cháu từ lâu. Đúng vậy, quả thật cháu là ứng cử viên phù hợp nhất. Nhưng cháu vừa về đến Trường Sa, trong khoảng thời gian ngắn như vậy đã 2 lần bị ám sát. Chú thật sự không thể nhẫn tâm như vậy. Nhưng dù chuyện có nguy hiểm đến đâu thì cũng phải có người thực hiện. Cháu đã quyết định rồi. Hoàng Thâm, chú thay hàng trăm ngàn người dân Trường Sa cảm ơn cháu. Chú Dương, cháu là người Trung Quốc mà. Ngoan lắm. Ngồi đi. Cái này là bố cháu, giao cho chú. Khi nào rảnh thì cháu xem đi. Những thông tin mà bố cháu muốn giao cho chú đều ở trong đó. À đúng rồi, việc giải mã cuốn sổ mật mã của anh Tám có manh mối gì chưa? Vẫn chưa à? Nhưng chú yên tâm, cháu sẽ cố gắng đẩy nhanh tiến độ. Chú biết như vậy làm khó cháu, nhưng chuyện này rất cấp bách, cháu nhất định phải dốc hết sức. Vâng. Bố, con phải giải mã tình báo của anh Tám. Bố giúp con với. Cậu ta chỉ xây dựng một mê cung, chỉ cần phân biệt rõ phương hướng thì con có thể thoát ra thôi. Nhưng bố ơi, bây giờ con đã lạc đường rồi, con không tìm ra phương hướng. Vậy thì hãy tư duy theo cách khác. Ví dụ như con muốn giấu một chiếc lá cây, thì cách tốt nhất là gì? Giấu một chiếc lá cây. Cách tốt nhất để giấu một chiếc lá cây là giấu chiếc lá đó trong một rừng cây. Cuốn sách trên tay con chính là một rừng cây. Mật mã chính là chiếc lá bị giấu đi. Hãy tìm ra nó. Con không cần vội đi làm, ở nhà nghỉ ngơi thêm đi, đợi tâm trạng tốt hơn hẳn đến. Tôi không muốn ở nhà một mình, chỉ cần yên tĩnh là tôi lại nhớ đến bố, mẹ, bà nội,
và em trai. Được rồi, được rồi, được rồi. Nếu không muốn ở một mình thì đến bệnh viện. Nhiều người ở bên cô như vậy sẽ không sao đâu. Cảm ơn y tá trưởng. Cô Mễ Lan, lại gặp nhau rồi. Trưởng Quan Văn, cô tìm tôi có việc gì? Mời cô đi theo chúng tôi một lát. Trưởng quan, đây là bệnh viện quân y. Nếu cô muốn dẫn người đi thì phải có sự đồng ý từ viện trưởng của chúng tôi. Chúng tôi đang điều tra nguyên nhân cái chết của bố Mễ Lan và rất nhiều vấn đề cần tìm hiểu từ cô ấy. Vậy cô cũng không thể tùy ý. Y tá trưởng, tôi bằng lòng đi với họ. Vân Hoàng Kỳ nói bố tôi bị giết hại. Tôi phải tìm ra hung thủ giết ông ấy để trả thù cho ông ấy. Trưởng Quan Văn, tôi bằng lòng phối hợp điều tra. Chỉ cần tìm ra được hung thủ giết bố tôi, báo thù cho ông ấy, thì chuyện gì tôi cũng làm. Dẫn đi. Xe của Văn Dạ Minh. Vân Hoàng Thâm biết Văn Dạ Minh điều tra Mễ Lan là quy trình bình thường. Nếu đổi lại là anh thì anh cũng sẽ làm vậy. Nhìn Mễ Lan có vẻ trong sạch, không có sơ hở gì. Nhưng điểm đáng nghi nhất của cô ấy chính là tình cờ đúng lúc xuất hiện bên cạnh mình. Hơn nữa còn vừa hay là con gái của anh Tám. Điểm này không phải Vân Hoàng Thâm chưa một lần nghi ngờ. Anh quyết định cho Văn Dạ Minh 2 tiếng. Bởi vì anh tin rằng nếu Mễ Lan trong sạch thì một Văn Dạ Minh rơi lệ vì cô nhi ở trạm Thu Dung tuyệt đối sẽ không làm khó cô ấy. Gọi điện cho tay sai của Vân Hoàng Kỳ, nói là chúng ta đã bắt Mễ Lan rồi. Vâng. Tiểu Đao, đến rồi à? Cương Tử à, chuyện tôi nhờ anh làm thế nào rồi? Làm rồi. Được, yên tâm đi, vất vả cho anh rồi. Bọn tôi ở nhà chú Dương. Quân thống không dám công khai quấy rối. Có chuyện gì có thể gặp trực tiếp nói. Cái gì? Người của quân thống đưa Mễ Lan đi rồi sao? Đám người xấu xa này mất hết nhân tính rồi. Văn Dạ Minh cố ý bảo Tiểu Đao báo cho mình. Cô ta đang ép mình. Cô ta muốn biết hung thủ với anh Tám là ai. Tiểu Thâm à, họ bắt Mễ Lan đi từ lúc nào vậy? Bao lâu rồi? Chính là lúc em đến bệnh viện. Em điên rồi à? Cậu nhìn tôi làm cái gì? Cậu cả, anh đừng nóng vội được không? Tiểu Thâm à, em chống mắt lên nhìn Văn Dạ Minh đưa Mễ Lan đi đúng không? Quân thống là chỗ nào chứ? Là nơi ăn thịt người đấy. Tiểu Đao, cậu xuống tầng dưới đợi đi. Hai cậu chủ, có chuyện gì thì hãy bàn bạc với nhau, tuyệt đối đừng cãi nhau nhé. Yên tâm, không cãi nhau. Anh nghe giải thích, dừng lại. Nếu em còn muốn nói với anh những thuyết âm mưu đó thì dừng lại ngay đi. Mễ Lan là một cô gái lương thiện biết bao. Có liên quan gì đến những chuyện vớ vẩn đó của em không? Có liên quan chút nào không? Cô ấy từng giúp chúng ta mà. Cô ấy từng mạo hiểm cả tính mạng để giúp chúng ta mà. Em nghi ngờ cô ấy thì thôi, bây giờ là thấy chết mà không cứu đấy, em biết không? Đây chỉ là quy trình điều tra bình thường. Cô ấy sẽ không gặp nguy hiểm đâu. Không gặp nguy hiểm. Vậy thì thế nào là nguy hiểm? Chỉ cần không chết thì nghĩa là không nguy hiểm sao? Anh lý trí một chút được không? Anh rất lý trí. Em làm anh quá thất vọng. Anh muốn đi đâu? Anh đi cứu cô ấy. Không được đi. Tại sao? Nếu anh muốn hại chết em thì anh đi đi.
Tại sao cô lại giấu Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ ở nhà cô? Tại sao cô lại giấu Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ ở nhà cô? Tôi thấy họ không có nơi nào để đi, nên cho họ ở lại nhà tôi. Cô biết cha cô chết từ lúc nào? Hôm qua có người muốn giết Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ. Chúng tôi cùng nhau trốn thoát. Là Vân Hoàng Kỳ nói cho tôi biết. Sau khi bố cô trở về Trường Sa, có từng liên lạc với cô không? Không. Lần cuối cô gặp bố cô là khi nào? Năm ngoái, vào khoảng tháng 3. Em nói rõ ràng cho anh nghe. Tại sao anh đi cứu Mễ Lan lại là hại chết em? Anh bình tĩnh đi, nghe em nói. Văn Dạ Minh nghi ngờ Mễ Lan là có căn cứ của cô ta. Anh không cho cô ta làm rõ sự tình, mà đã bất chấp tất cả cứu cô ấy ra ngoài. Cái này gọi là trị ngọn không trị tận gốc. Chỉ cần họ còn nghi ngờ Mễ Lan thì sẽ tiếp tục điều tra. Lần này không được còn có lần sau, lần sau không được còn có lần sau nữa. Trừ khi anh giấu cô ấy ở nơi mãi mãi không ai tìm ra. Em nói tiếp đi. Nếu Mễ Lan trong sạch thì lần này chỉ là buổi chất vấn theo quy trình, sẽ được thả nhanh thôi. Cô ấy bị Văn Dạ Minh đưa đi. Em tin Văn Dạ Minh sẽ không dùng hình với cô ấy đâu. Điểm này anh có thể yên tâm. Anh phát hiện từ ngày em quay về, thái độ của em với Văn Dạ Minh có thay đổi đấy. Dựa vào đâu mà em có thể đảm bảo Văn Dạ Minh không làm những chuyện đó? Cho dù anh không tin em thì cũng nên tin chú Dương chứ. Chú ấy từng điều tra Văn Dạ Minh rồi. Chú Dương từng điều tra Văn Dạ Minh sao? Thực ra em không muốn để anh nhúng tay vào, cũng có lý do của riêng em. Em không muốn khiến mối quan hệ của Quân Thống trở nên khó xử. Như vậy sẽ rất bất lợi cho hành động tiếp theo của em. Người Nhật nhất quyết muốn giết em. Nếu ở thời khắc quan trọng này em còn đắc tội với Quân Thống thì đúng là trước sau em đều là kẻ địch. Không biết nên làm thế nào nữa. Anh thực sự không hiểu rốt cuộc Mễ Lan đã làm gì ai chứ. Theo anh thấy thì Mễ Lan chỉ là một người xui xẻo. Cô ấy có một người cha buôn bán tình báo, cộng thêm có lòng tốt cứu em và anh. Sao mọi người đều nghi ngờ cô ấy vậy? Hôm đó ở gần quán trà Bát Nhã, vì cứu Vân Hoàng Thâm và Vân Hoàng Kỳ, cô mới đến muộn đúng không? Tôi thực sự không biết sẽ chết người. Tôi không có ý đâu. Tôi xin lỗi. Một loạt phản ứng và biểu hiện của Mễ Lan đều rất phù hợp với dáng vẻ Mễ Lan nên có. Cô đột ngột đối diện với cú sốc mất bố, lại vô cớ bị dẫn đến Quân Thống. Cô đau lòng, phẫn nộ, sợ hãi, tuyệt vọng, sụp đổ, nhưng lại vì một nguyên nhân gì đó không muốn nói ra, mà cố ý ra vẻ kiên cường. Biểu cảm, giọng điệu, thậm chí là hơi thở của cô đều vừa vặn như vậy, như cách cô tình cờ đúng lúc xuất hiện bên cạnh Vân Hoàng Thâm, khiến người ta không nhìn ra sơ hở gì, nhưng cũng không thể yên lòng. Tại sao cô phải cứu họ? Vân Hoàng Kỳ từng cứu tôi. Tôi thấy họ không phải người xấu. Anh ta cứu cô lúc nào? Mấy hôm trước. Thời gian các người quen biết chưa lâu mà cô đã gọi thẳng tên của họ, chứng tỏ quan hệ của các người không bình thường. Nói đi, rốt cuộc các người có quan hệ gì? Trả lời câu hỏi của tôi. Tôi không biết. Tôi không biết gì hết. Cô giết tôi đi. Tôi không muốn sống nữa. Xử lý vết thương cho cô ta, rồi trông chừng cẩn thận, đừng để cô ta tự sát. Vâng. Thực ra Văn Dạ Minh bắt Mễ Lan đi còn có ý khác. Cô ta muốn ép em giao hung thủ giết anh Tám ra. Nói trắng ra thì vì hai chúng ta, Mễ Lan mới chuốc họa vào thân. Vậy em định làm thế nào? Nói thì sớm muộn cũng phải nói, nhưng không phải hôm nay. Anh yên tâm đi, chắc chắn em có thể ứng phó được.
Mễ Lan sao rồi? Yên tâm, tôi sẽ không để cô ấy chết đâu. Thực ra cô không cần thiết phải làm vậy. Tôi thật lòng muốn hợp tác với cô mà. Vậy ra anh theo dõi tôi và trưởng phòng Lăng là đang đặt nền móng cho cuộc hợp tác trong tương lai sao? Chúng ta không cần phải tính toán mãi chuyện trước đây. Quan trọng là sau này. Tôi không tin anh. Sao anh có thể biết ai là hung thủ giết hại anh Tám chứ? Cô không cần phải khích tôi. Sau này tôi nhất định sẽ nói cho cô biết. Nhưng hôm nay thì không được. Nói thật với cô, tôi không những có thể tìm được hung thủ giết anh Tám, mà còn lấy được đồ của anh Tám. Sổ mật mã đang nằm trong tay tôi. Giao nó ra đây. Không thể nào. Vậy hôm nay anh cũng đừng hòng rời khỏi đây. Cho dù tôi dám giao ra thì cô có dám nhận không? Nội bộ của các cô rất không an toàn. Trước sau tôi đã bị người Nhật ám sát 2 lần rồi. Chính là tác phẩm của tên nội gián trong trạm của các cô. Đừng tưởng tôi không biết. Trạm trưởng, Vân Hoàng Thâm. Đây là trạm trưởng Kha của chúng tôi. Chào anh trạm trưởng Kha. Tôi là Vân Hoàng Thâm. Trước đây có nghe bố tôi nhắc đến anh. Rất vui được gặp mặt. Ngồi đi. Năm xưa bố cậu cũng là một nhân vật tầm cỡ tiếng tăm một thời. Đáng tiếc ông trời cướp ông ấy đi quá sớm. Vừa rồi tôi ở ngoài nghe thấy cậu nói đến cuốn sổ mật mã của anh Tám. Sao tôi có thể tin sổ mật mã đang nằm trong tay cậu chứ? Trước khi anh Tám xảy ra chuyện, sống ở phòng 302 khách sạn Thịnh Hưng, các người có thể mang hình chân dung của tôi đến tìm chủ khách sạn làm rõ. Cậu nói cậu đã lấy được sổ mật mã. Vậy khóa bí mật thì sao? Bị người Nhật lấy đi rồi. Vậy cậu từng gặp người đó chưa? Trạm trưởng Kha, chắc trong lòng anh biết rõ hợp tác với tôi sẽ là cục diện cả hai cùng thắng lợi. Lý do anh trì hoãn không nhận lời chẳng qua là vì thấy tôi đe dọa tới anh. Cho dù là Quân Thống hay là anh đi nữa đều cảm thấy mất thể diện. Thế nên hôm nay tôi đến để nhượng bộ. Chúng ta mỗi bên lùi một bước đi. Chúng tôi cũng không nhất thiết phải hợp tác với anh. Cho dù không có anh, tôi cũng có thể lấy được tình báo về. Đương nhiên tôi cũng rất tin điều đó. Nhưng mà sẽ lãng phí nhiều thời gian của các người. Vậy mục đích cậu quay về Trường Sa là gì? Về câu hỏi này, cho dù tôi có nói thì anh cũng không tin đâu. Anh hãy tự đi điều tra đi. Đợi hôm nào anh điều tra rõ ràng rồi thì anh sẽ tin thành ý của tôi thôi. Anh đừng quá tự đắc. Cho dù có làm ầm ĩ đến tai ủy viên trưởng thì anh cũng phải giao sổ mật mã ra. Nếu anh không chịu giao ra thì chứng minh anh có vấn đề. Thế này đi, tôi thể hiện thành ý của tôi với cậu trước. Hủy bỏ sự giám sát với nhà họ Vân, hủy lệnh truy nã 2 anh em họ. Thế nào? Rất có thành ý. Có điều phải thả cả Mễ Lan ra nữa. Sổ mật mã của anh Tám được mã hóa. Cô ấy sẽ giúp ích lớn cho việc giải mật mã của tôi. Không thành vấn đề. Tôi đã thể hiện thành ý của mình rồi. Tôi hy vọng sớm được thấy thành ý của cậu. Cục điều tra và thống kê. Cô dùng hình với cô ấy sao? Đó là thủ đoạn hèn hạ ngu ngốc. Tôi không thèm làm đâu. Vậy tại sao cô ấy lại như thế? Cô ta không chịu nói gì hết. Chắc là sợ không chịu được nên muốn đập đầu chết. Cảm ơn cô đã nương tay. Tạm biệt. Ông ơi, tin tốt đây. Cơ hội để ông trút giận đến rồi. Trút giận cái gì? Vân Hoàng Kỳ ấy. Ông xem, con tàu chở hàng đến Thượng Hải quay về rồi. Đây là nhật báo Thượng Hải mấy hôm trước. Ngân hàng Pháp chuyển tiền dự trữ sang Ngân hàng Dự trữ Trung ương để ủng hộ cho sự nghiệp khối thịnh vượng Trung Đại Đông Á. Tôi đã đợi ngày này lâu lắm rồi. Cái này gọi là
Tự tạo nghiệp thì không có đường sống. Bệnh viện thương binh. Anh không cần lo lắng nữa đâu. Đồng nghiệp của Mễ Lan sẽ chăm sóc tốt cho cô ấy. Điều cô ấy cần bây giờ không phải chăm sóc, mà là cảm giác an toàn. Cô ấy sợ quá rồi. Anh, bây giờ người của Quân Thống không truy nã chúng ta nữa. tang lễ của bố không thể trì hoãn nữa. Đúng vậy. Vân Phủ. Mộ Chi. Mộ Chi. Mộ Chi. Mộ Chi. Về nhà là tốt. Mộ Chi. Con trai của ta. Nhìn thấy chưa? Vân Mộ Chi bán nước cầu vinh. Sau này các người chú ý chút. Cho tôi một tờ. Cho tôi một tờ. Cấu kết với người Nhật thì là Hán Giang thứ thiệt. Cho tôi một tờ. Sao thế? Nào, mọi người tới mà xem đi. Nào, sau này mọi người chú ý vào. Tên Hán Giang Vân Mộ Chi đó. Nghe rõ đây. Các bà con Trường Sa nghe này. Vân Mộ Chi bán nước cầu vinh, câu kết với người Nhật. Hắn chính là một tên Hán Giang. Các bà con Trường Sa ơi, Vân Mộ Chi chính là một tên Hán Giang. Mọi người đều nhìn đi, mau nhìn đi. Mọi người nghe này, các bà con Trường Sa nghe này. Tôi cảnh cáo anh, đây là trường học, đừng ở đây ăn nói linh tinh. Vân Mộ Chi câu kết với người Nhật, bán nước cầu vinh. Hắn chính là một tên Hán Giang. Hắn chính là một tên Hán Giang mà. Mọi người đọc báo trên tay tôi đi. Vân Mộ Chi bán nước cầu vinh. Qua bên đó gián tiếp đi. Vâng. Bà con ơi, tới đây mà xem này. Vân Mộ Chi bán nước cầu vinh. Sau này mọi người cẩn thận chút. Vân Mộ Chi chính là một tên Hán Giang. Anh nói gì thế? Nói gì thế hả? Ai đây hả? Đây chẳng phải người nhà của tên Hán Giang Vân Mộ Chi sao? Anh nói gì cơ? Bố nào thì con nấy. Không phải hắn cũng là Hán Giang đấy chứ? Đương nhiên rồi. Nhà dột từ nóc mà. Anh đừng nói bậy nhé. Có phải ngứa đòn không? Đánh gãy răng anh giờ. Đã đăng lên báo cả rồi. Nhà họ Vân các cậu đã bán vàng cho người Nhật rồi. Đây không phải Hán Giang thì là cái gì? Khốn kiếp. Tôi nói cho anh biết. Anh nghe cho rõ đây. Mau xé hết mấy thứ này xuống cho tôi. Nghe thấy không? Nếu sau này còn để tôi phát hiện ra anh thì tôi sẽ đánh cho anh không còn nguyên hình dạng đó. Tôi không xé đó. Mau xé xuống cho tôi. Không xé đó. Anh có xé không? Không xé. Ban ngày ban mặt. Chẳng lẽ cậu muốn giết người diệt khẩu à? Mấy chuyện thất đức nhà cậu làm sớm muộn cũng sẽ báo ứng lên người Văn Hoàng Kỳ thôi. Đánh nó. Lên đi. Cậu chờ đó cho tôi. Chờ đó. Đi thôi. Bác gái, bác hãy tin cháu. Rồi ngày nào đó Mộ Chi sẽ có được danh tiếng anh ấy đáng nhận được. Mộ Chi không quan tâm những thứ này. Cậu nhìn cái cây này đi. Năm xưa Mộ Chi đã trồng nó lúc rời nhà ra đi. Nhưng bây giờ cây vẫn còn, mà người thì đã mất. Từ đường họ Vân.
Mộ của cha Vân Công Mộ Chi, mẹ Đỗ Thị Gia Ngôn. Bố, mong bố có thể đến một thế giới mới, không có chiến tranh. Ở nơi đó, bố có thể trở thành một thiên nhân, dạo quanh thế giới đầy phóng khoáng. Chú Dương, rốt cuộc lô vàng đó ở đâu? Chú chỉ có thể nói cho cháu biết rằng số vàng đó đã tới nơi cần đến, tương lai sẽ phát huy tác dụng cho sự nghiệp kháng chiến. Nhưng tạm thời chú vẫn chưa thể nói ra, bởi vì chuyện này liên quan tới rất nhiều người. Một khi bị lộ, sẽ nguy hiểm tới rất nhiều tính mạng. Nhưng Hoàng Thâm cháu nên biết rằng, trước khi bố cháu làm chuyện này thì đã gạt bỏ danh tiếng và lợi ích của mình đi rồi. Nhưng lịch sử sớm muộn cũng sẽ cho ông ấy một lời đánh giá công bằng. Đúng rồi, bên quân thống bàn bạc ra sao rồi? Tuy họ đã bỏ việc săn lùng và giám sát cháu, nhưng nếu để họ tin tưởng hoàn toàn vào cháu, e là không dễ như vậy. Chú thấy đến lúc cho họ món quà gặp mặt rồi. Ý chú là hung thủ giết chết anh Tám. Trong lòng cháu hẳn là cũng đã rõ. Hắn hút xì gà pên. Loại xì gà này rất đắt, người bình thường không hút nổi, cho nên chắc chắn hắn thuộc lớp xã hội thượng lưu, có địa vị xã hội khá ổn. Chú Dương, Tiểu Kỳ à, mau ngồi đi. Sao rồi, bà đã ngủ rồi chứ? Cảm giác bà nội hốc hác đi rất nhiều. Hai đứa cháu thời gian này ở bên bà nhiều chút, để bà thoải mái trong lòng. Đúng rồi, tối mai khách sạn Trường Sa có một bữa tiệc gây quỹ. Hai cháu có muốn đi không? Đương nhiên phải đi. Tên hung thủ đó rất có khả năng cũng được mời. Chú Dương, cháu muốn tới gặp hắn, nhưng lời đồn về bố cháu đã truyền đi khắp nơi. Chú sợ nếu hai cháu tới sẽ bị rất nhiều người chê cười. Nhờ họ Vân chúng cháu trước nay chưa từng sợ lời đồn, càng vào những lúc thế này càng phải đi. Được, như vậy mới giống đời sau của nhà họ Vân. Chiều nay chú sẽ cho người gửi thiệp mời tới cho các cháu. Vào đi. Thầy, Vân Hoàng Thâm đã liên hệ với tôi rồi. Anh ta nói anh ta tìm thấy hung thủ giết chết anh Tám rồi, là người trong xã hội thượng lưu, hút xì gà pên. Anh ta bảo chúng ta tham gia tiệc gây quỹ tối mai, xem có gặp Mai không. Cô đi giúp tôi. Tôi đi thay thầy. Không hợp lắm nhỉ? Có đi thì cũng nên là phó trạm trưởng đi thay thầy. Cô đi cũng là đang chấp hành công vụ, có gì mà không phải. Lão Chu sẽ không để tâm đâu. Vậy được, vậy tôi đi. Có chuyện này tôi muốn nói với cô. Thầy nói đi. Tôi muốn để Vân Hoàng Thâm gia nhập vào quân thống, nhưng anh ta vẫn còn rất nhiều điểm đáng nghi. Người như chúng ta đâu có ai là không có điểm đáng nghi. Ở trong tối lâu thì ắt sẽ bị dính tí bụi. Tôi biết cô đang nghĩ gì. Lúc nào cậu ta cũng nghĩ ra trước cô, khiến cô cảm thấy bị mất mặt. Nhưng giờ đang là thời gian chống Nhật, chúng ta rất cần nhân tài như cậu ta. Cậu ta không những thông minh, lại còn không quá lệ thường, là một hạt giống tốt để làm đặc công. Tôi hiểu rồi. Thầy yên tâm, tôi sẽ chung sống hòa bình với anh ta. Đương nhiên, người thông minh như cậu ta thì sẽ không an phận đâu. Cô để ý cậu ta giúp tôi. Vâng.
trong cách viết mã của từng người đều giấu một phiên bản quá khứ của mình. Nửa đêm không ngủ, em mang theo hành lý đi làm gì? Em giải mã của anh Tám không suôn sẻ lắm, muốn xem thử đồ của anh ta, tìm chút cảm hứng. Đây là đồ của người khác, không được sự đồng ý của người khác mà chúng ta đã xem thì cũng không lịch sự đâu. Không lo được nhiều nữa. Chuyện đặc biệt thì phải xử lý đặc biệt, đừng làm hỏng là được. Anh yên tâm đi. Mễ Lan sao rồi, quấy đỡ hơn chưa? 2 ngày nay quá loạn, anh chẳng nhớ gì tới cô ấy cả. Như này đi, tối nay em xem xong thì mai anh sẽ trả nó cho Mễ Lan. Dù gì đây cũng là di vật bố cô ấy để lại cho cô ấy mà. Anh yên tâm. Nhiều nữa, chuyện đặc biệt thì phải xử lý đặc biệt, đừng làm hỏng là được. Anh yên tâm đi. Mễ Lan sao rồi, quấy đỡ hơn chưa? 2 ngày nay quá loạn, anh chẳng nhớ gì tới cô ấy cả. Như này đi, tối nay em xem xong thì mai anh sẽ trả nó cho Mễ Lan. Dù gì đây cũng là di vật của bố cô ấy để lại cho cô ấy mà. Anh yên tâm. Anh, ngày mai em muốn đi cùng anh, vừa hay em có việc muốn hỏi cô ấy. Được, vậy em về đây. Đừng muộn quá nhé. Từ nhỏ tôi đã thích ăn kẹo. Bố biết tôi thích ăn kẹo, nên lần nào đi công tác về, cho dù có bận thế nào, ông ấy cũng sẽ mang kẹo về cho tôi ăn. Mễ Lan, sau này chúng tôi có thể mua kẹo cho cô. Cô muốn ăn vị gì, chúng tôi đều có thể mua cho cô. Cảm ơn anh. Không cần đâu. Sao tôi có thể nhận đồ của anh được? Mễ Lan, lần trước cô bị quân thống dẫn đi đều là do chúng tôi liên lụy. Cô phải cho chúng tôi cơ hội để chuộc tội. Có liên quan gì đến các người đâu. Mễ Lan, dù sao chúng ta đã là bạn. Nhìn thấy cô buồn như vậy, tôi thực sự rất đau lòng, cũng muốn làm gì đó cho cô. Loại kẹo này cũng không phải thứ đắt đỏ gì. Cô đừng từ chối nữa. Cô Mễ Lan, bố cô ra ngoài chỉ mang theo chút đồ vậy thôi sao? Ông ấy sống ở Thượng Hải nhiều năm như vậy, nhưng lại không học được sự kỹ tính của người Thượng Hải, tùy ý mang theo chút đồ là ra ngoài. Không phải như vậy. Tính bố tôi thô nhưng rất tinh tế. Đừng thấy ông ấy mang theo ít đồ, nhưng thực ra đều đủ dùng. Anh xem, bố vẫn như ngày xưa, thích giấu một tờ tiền mới trong xách tiền cũ. Hồi nhỏ lúc ông ấy cho tôi tiền mừng tuổi cũng vậy. Mẹ thường hay nói bố tôi rất biết cách cho người khác bất ngờ. Nhưng lần này, cái ông ấy cho tôi không phải bất ngờ. Một xấp tiền cũ kẹp một tờ tiền mới.
bố tốt bụng như vậy? Tại sao họ phải làm vậy với bố? Tôi thực sự không hiểu. Cái hòm này hai người lấy từ đồn cảnh sát sao? Họ có nói nhất định phải bắt được hung thủ giết bố tôi không? Việc này có thể hơi khó. Hung thủ dám giết người giữa ban ngày, chứng tỏ hắn rất tự tin sẽ không bị cảnh sát phát hiện. Anh có thể giúp tôi không? Cô muốn tôi giúp cô điều gì? Giúp tôi tìm ra hung thủ giết bố tôi. Chỉ cần anh tìm được hung thủ giết bố tôi, thì nửa đời còn lại có làm trâu làm ngựa, tôi cũng sẽ báo đáp anh. Tôi thề. Mễ Lan, chúng tôi sẽ giúp cô, nhưng không cần cô phải báo đáp, bởi vì chúng ta là bạn mà. Hơn nữa chúng tôi cũng đã nắm được một số manh mối. Tối nay chúng tôi có thể... Anh... Tôi thấy sắc mặt cô không tốt lắm. Cô nghỉ ngơi trước đi. Chúng tôi có việc đi trước đây. Đi thôi anh. Đi trước đây. Chúng tôi xin phép. Khách sạn Trường Sa. Tiệc quyên góp kháng chiến Trường Sa. Phó tư lệnh Cận, kính ngài một ly. Bảo vệ được Trường Sa, ngài cũng có công lớn. Bảo vệ nước nhà, ai ai cũng có trách nhiệm. Không xuống khiêu vũ chút sao? Tôi thực sự không biết khiêu vũ. Hai cậu con trai của Vân Mộ Chi đúng là khoan thai. Bố mình già rồi còn không giữ tiết tháo. Sự việc gây náo loạn khắp thành, mà còn mặt mũi ra ngoài gặp người khác. Đúng đấy. Nếu đổi lại là tôi thì đã tìm một nơi không có người để trốn đi lâu rồi. Phải xưng hô với anh đây như thế nào? Tôi là Từ Hằng, chủ của công ty thương mại Hằng Đạt. Sếp Từ, những gì anh vừa nói tôi nghe không rõ lắm. Có thể nói lại lần nữa không? Nói thì nói, bố anh bán nước cầu binh, đứng về phe kẻ địch. Tôi thực sự không dám tán đồng. Nhà họ Vân chúng tôi sống ở Trường Sa hàng trăm năm, chưa từng có một người con cháu bất hiếu nào. Điều nói là đồn đại sẽ dừng lại ở người thông minh, nhưng anh đây lại đi lan truyền tin đồn nhảm. Tôi cũng không dám tán đồng. Anh Vân, chuyện này mấy người làm thì được, mà người ta nói thì không được sao? Báo đều đưa tin rồi, lẽ nào còn là vu cáo cho bố anh chắc? Ôn tinh vệ quyết tâm cứu nước trên mọi mặt trận, cùng nhau xây dựng phố thịnh vượng chung Đại Đông Á. Tin này báo Thượng Hải cũng từng đăng. Theo logic của anh thì đây cũng là danh ngôn chí lý hay sao? Anh Vân, đã lâu không gặp. Hội trưởng Tông. Bộ trưởng Dương cũng có mặt sao? Hội trưởng Tông, vị này chắc hẳn là em trai anh đúng không? Cậu hai, rất vui được gặp cậu. Quả nhiên cũng là một nhân tài. Hội trưởng Tông quá khen rồi. Bộ trưởng Dương, hai người công an của ông Vân đúng là tài giỏi. Xem ra nhà họ Vân có người thừa kế rồi. Tụi nó còn trẻ chưa hiểu chuyện, khiến hội trưởng Tông khó xử rồi. Chì gà bên. Đâu có. Đám người này đúng là cần được dạy dỗ. Cậu cả dạy dỗ bọn họ chút cũng là chuyện tốt.
Người này có phải là Lý Diệu Hàm, minh tinh điện ảnh nổi tiếng? Đúng là xinh đẹp. Em có mắt nhìn người không đấy? Có thuần khiết bằng Mễ Lan không? Ghê quá đi. Bộ trưởng Dương, tôi xin phép, cứ tự nhiên. Phó tư lệnh Cận, để cô Lý uống với ngài một ly. Chào ngài tiên lệnh, tôi xin phép. Chú Dương, cháu vào bên kia một lát. Tối nay rất có thể người Nhật sẽ nhân cơ hội tham gia tiệc rượu để đến nhà tôi tìm sổ mật mã. Tôi cần sự giúp đỡ của cô. Tôi được lợi gì chứ? Bắt sống được thì là của cô thôi. Vụ buôn bán này của anh không hời tí nào. Nếu đối phương đông người thì đồng nghiệp của tôi rất có thể sẽ phải chịu thương vong. Nếu không bắt sống được ai thì bọn họ sẽ hy sinh vô ích. Tất nhiên cô có thể từ chối. Có điều cô sẽ vì vậy mà bỏ lỡ một cơ hội bắt được người Nhật, hoặc có thể nói là cơ hội tiếp cận khóa bí mật. Anh rất giỏi làm ăn không cần vốn gì. Tôi chỉ phụ trách cung cấp cho cô một sự lựa chọn như vậy thôi. Có đồng ý hay không thì đó là chuyện của cô. Còn nữa, tôi nhắc nhở cô một câu. Nếu cô thực sự muốn tham gia thì tuyệt đối đừng nói chuyện này với quá nhiều người. Rất bất lợi cho cô. Có người. Làm cái gì vậy? Hai cậu chủ nhà họ Vân đẹp trai thật sự. Đúng không? Tôi cũng thấy thế. Tôi thấy cậu cả đẹp trai hơn. Cô không phát hiện ra sao? Anh ấy cười lên rất thu hút. Tôi thích cậu hai hơn. Trên người anh ấy có khí chất bí ẩn, hơn nữa lại còn rất ga lăng, cực kỳ phong độ, như một quý tộc vậy. Đi thôi. Cô biết không, vừa nãy nấy cười với tôi đấy. Coi cô mơ tưởng kìa. Kinh Vũ, cô y tá lần trước Tiểu Đao nhắc đến tên là gì nhỉ? Mễ Lan à? Phải. Cô gái này thế nào? Nghe nói cô ấy rất tốt bụng, còn giúp hai cậu chủ không ít chuyện. Bà ơi, bà hỏi chuyện này làm gì ạ? Hoàng Kỳ không còn trẻ nữa. Bà thấy đã đến tuổi lập gia đình rồi. Bà ơi, hai cậu chủ nhà ta đều là người xuất sắc hiếm có. Chuyện hôn nhân của họ bà không cần lo lắng đâu. Bà ơi, sao cháu lại đột nhiên chạy về đây? Không phải cháu cùng Hoàng Kỳ và Thăm Thăm đi tham gia tiệc rượu rồi sao? Đúng là vậy. Cậu hai bảo cháu đưa mọi người đến một nơi trước. Đi theo cháu đi. Bây giờ sao? Chuyện này đi thôi. Trông chừng kỹ vào. Phát hiện bất cứ ai có ý định vào nhà họ Vân thì bắt lại ngay. Vâng. Chăn và ga giường tôi thay hết rồi. Tôi đã quét dọn lại phòng một lượt rồi. Rất sạch sẽ. Cảm ơn má Viên. Vậy cô đi làm trước đi. Có chuyện gì cháu sẽ gọi. Vậy được. Bà ơi, nếu bà cần gì cứ gọi tôi. Được.
Bà ơi, cậu hai nói tối nay bà và Kinh Vũ tạm thời ở lại đây một đêm. Sáng sớm mai anh ấy sẽ đến đón hai người. Hai đứa nó đâu? Tối nay sẽ có cướp vào nhà. Nhưng bà yên tâm, người bắt cướp không phải cậu cả và cậu hai, mà là người khác. Hai người họ sẽ không gặp nguy hiểm đâu. Được, vậy cháu mau quay về, thay bà trông chừng hai đứa nó. Vâng thưa bà. Kinh Vũ, chăm sóc bà nhé. Vâng. Bà ơi, chúng ta ra kia ngồi đi. Đuổi theo. Khách sạn Trường Sa. Bài phát biểu của Bộ trưởng Dương rất hay. Ắt hẳn các vị cũng đồng cảm. Tôi, đại diện cho Thương hội Trường Sa ở đây bày tỏ thái độ. Giới công thương chúng tôi vô cùng sẵn lòng hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ trưởng Dương, tích cực quyên góp để mua thuốc cho các chiến sĩ tiền tuyến, cũng coi như góp chút sức mọn cho sự nghiệp kháng chiến. 10.000 đồng, nhiều thế. Hào phóng quá, những 10.000. Các vị, ắt hẳn các vị cũng đều biết, bố tôi vừa qua đời. Theo lý mà nói, hai anh em tôi đang phải chịu tang, không được hành động phô trương. Nhưng lúc bố tôi còn sống, đã nhiều lần dạy bảo hai anh em tôi, không có nước thì không có nhà. Cho dù gặp phải tình cảnh thế nào, cũng đều phải đặt quốc gia lên trước gia đình. Là con cháu nhà họ Vân, không dám quên đi lời dạy của bố lúc còn sống, càng không dám sỉ nhục gia phong. Hôm nay nhân cơ hội này, tôi thay mặt cho nhà họ Vân thể hiện thành ý với các chiến sĩ ở tiền tuyến. Hy vọng chỗ này có thể giúp các chiến sĩ ở tiền tuyến 100.000 vượt qua mùa đông giá rét năm nay. Cũng chúc các vị có một buổi tối vui vẻ. Nhà họ Vân có người nói giỏi rồi. Phải đấy, nhà họ Vân có thể phát triển ở Trường Sa cả trăm năm, xem ra đều có lý do cả. Chính vì gia phong nề nếp ngay thẳng như vậy mới khiến họ có gốc rễ vững chãi như vậy. Cô Lý đâu? Không phải cậu nói sẽ sắp xếp cho bọn tôi một buổi tối đẹp đẽ sao? Phó tư lệnh Cận đừng nóng vội. Có lẽ cô Lý ngại quá nên trốn đi rồi. Ngài yên tâm, tôi sẽ đi tìm cô ấy cho ngài ngay. Xin ngài cứ bình tĩnh, mau đi đi. Từ từ thôi.
Mau lên đi. Anh, ở đây đợi em. Cẩn thận đấy. Huệ rồi nhé. Huệ là sao chứ? Món nợ cũ anh cản trở tôi thi hành công vụ, từ giờ xóa hết tất cả. Tôi cản trở cô thi hành công vụ lúc nào? Con người cô cũng thật là, dù gì cũng là ơn cứu mạng mà. Sao mà lắm lời vậy? Ai nhà anh cứu đâu. Không muốn cứu thì đừng cứu. Lo chuyện bao đồng. Kudo Ryuko, đặc công Nhật Bản, biệt hiệu Quỷ Triệt. Anh đã sắp xếp người đến nhà họ Vân tối nay à? Anh muốn lấy sổ mật mã trong tay Vân Hoàng Thâm. Ngu xuẩn. Thứ quan trọng như vậy, anh nghĩ hắn có để ở nhà không? Tôi chỉ muốn thử vận may thôi. Tìm được thì tốt, không tìm được thì sẵn tiện giải quyết bà già kia của nhà họ Vân. Như vậy chắc chắn sẽ khiến Vân Hoàng Thâm rối bời. Lúc anh hành động có thể đem theo não không? Bố của Vân Hoàng Thâm vừa qua đời, anh có thấy tâm trí hắn rối bời không? Người hôm nay cử đến nhà họ Vân là nội gián do anh tự sắp xếp à? Phải. Hắn rất có ích, là con dao găm tôi cài trong quân thống, chỉ rút ra vào thời điểm then chốt. Anh giao hắn cho tôi đi. Sau này hắn không phải là người của anh nữa. Vậy không được. Hắn chỉ nhận lệnh của tôi. Đây là lệnh. Có vẻ anh không nhớ lời của tướng Okamura rồi. Sàm sở, Mễ Lan. Hôm trước ở cửa nhà của cô, nếu không phải cô thọc gậy đánh xe thì đã bắt được Vân Hoàng Thâm từ lâu rồi. Biết đâu cũng đã lấy được sổ mật mã rồi đó. Anh đang mơ đấy hả? Tôi nghi ngờ liệu anh có đủ khả năng để điều hành mạng lưới tình báo Trường Sa không? Kokudo, tôi nói sai sao? Anh tưởng anh bắt được Vân Hoàng Thâm, tra tấn bức cung hắn, thì hắn sẽ đưa sổ mật mã cho anh sao? Anh ngây thơ quá rồi đó. Dù có chết, hắn cũng sẽ không đưa sổ mật mã cho anh đâu. Hắn chết cũng chẳng sao. Hắn chết thì giá trị của sổ mật mã cũng mất. Tôi sẽ tìm cơ hội khác để phá hủy khóa bí mật. Vậy thì nguồn tình báo sẽ bị cắt đứt. Anh đúng là ngu xuẩn đến mức làm tôi sáng mắt luôn đó. Anh nghĩ Vân Hoàng Thâm sẽ không có kế hoạch dự phòng giống anh sao? Sao anh dám khẳng định hắn sẽ không đưa sổ mật mã cho người khác cất giữ chứ? Tôi ngu. Dùng một câu tục ngữ của Trung Quốc nói, thì lúc tôi làm nghề này, cô còn chưa cai sữa đó. Sự thật chứng minh
anh không làm tướng Okamura yên tâm. Nếu không, ông ấy cũng đã không cử tôi đến. Được thôi. Vậy tôi cũng muốn xem thử thủ đoạn của Kokudo. Hẳn là cô có thể dễ dàng xoay chuyển cục diện khó khăn của chúng ta. Đã nắm chắc sổ mật mã trong tay rồi nhỉ? Anh không có quyền hỏi về đường đi nước bước của tôi. Tôi nhắc lại lần cuối, đừng động đến Vân Hoàng Thâm. Không cho phép nghi ngờ, không được phép lén lút giở trò. Và cả tên nội gián bản lĩnh tài giỏi kia của anh, tốt nhất bảo hắn cẩn thận hơn đi. Gần đây hắn hoạt động hơi nhiều rồi đó. Nếu bị người của quân thống phát hiện, các người bị tóm gọn cũng chẳng sao. Nhưng nếu ảnh hưởng đến kế hoạch lần này, sẽ làm cho công sức của chúng tôi đổ sông đổ bể. Tôi xin lỗi. Tôi không nên lén đến khách sạn Trường Sa. Tôi sẵn sàng nhận mọi hình phạt. Nếu cậu đã không nghe lệnh tôi rồi tự ý ra ngoài, lại còn bại lộ thân phận sạch sẽ, vậy còn quay về làm gì? Giờ cậu chết còn có giá trị hơn sống đó. Xin hãy cho tôi thêm một cơ hội. Nếu cậu bị phát hiện lần nữa thì không cần sống quay về đâu. Ra ngoài đi. Cả Vân Hoàng Thâm và Văn Dạ Minh đều không phải dạng vừa. Việc Kawashima bị phát hiện là chuyện sớm muộn thôi. Lúc hành động anh cẩn thận hơn đi. Đừng để lại thớt cho người ta nắm. Văn Dạ Minh và Vân Hoàng Thâm gần đây đã trở nên rất thân thiết. Chuyện này không tốt cho chúng ta đâu. Đây không phải là chuyện anh nên lo. Tôi nhấn mạnh lần nữa, anh buộc phải hành động theo lệnh của tôi. Hung thủ đã nổ súng ở đây, bắn tầm gần, một phát chết ngay. Còn đặc công của các cô lại không hề kháng cự, cho thấy hung thủ là người cậu ta quen, là người của các cô làm. Anh đang lên lớp tôi đấy hả? Ai bảo anh đến đây? Tổ trưởng, chân trái của người đó trúng đạn, rối tung cả lên, còn để thấy máu nữa. Đúng là không may mắn. Anh nói cẩn thận chút đi. Họ chết vì ai chứ? Cô đừng hiểu lầm, anh tôi cũng không có ý đó. Dù gì trong nhà cũng có người già, nên cũng hơi kỳ. Mấy chuyện thế này, người trong nhà anh đều như nhau. Lúc lợi dụng người khác thì chẳng hề cảm thấy có lỗi, lợi dụng xong thì lại đá đi không thương tiếc. Đây là cách nhà họ Vân các anh làm việc sao? Tôi hiểu trong lòng cô khó chịu, nhưng chuyện này liên quan gì đến nhà họ Vân bọn tôi? Tôi lợi dụng các cô thế nào? Tôi mong anh phải luôn ghi nhớ, những đặc công hôm nay đã chết vì anh. Đồng nghiệp của cô hy sinh, tôi cũng thấy buồn. Tất nhiên, tôi cũng sẽ luôn ghi nhớ tên của họ. Nhưng chuyện này không phải tôi gây ra. Hung thủ là người Nhật. Chúng đến cướp sổ mật mã. Chúng ta phải đoàn kết chung sức chống lại bọn chúng. Đoàn kết chung sức. Anh có chắc là mình làm được không? Không phải tôi đang làm đây sao? Hung thủ giết anh Tám, tôi đã cung cấp manh mối rồi. Vậy vẫn chưa đủ. Tôi muốn anh chia sẻ mọi thông tin mà anh biết với tôi. Lúc này vẫn chưa thích hợp. Nội bộ bên cô có nội gián. Chưa tìm được nội gián thì tôi không yên tâm. Nói thẳng ra là anh vẫn không tin tưởng tôi. Không phải tôi không tin tưởng cô. Tôi không tin tên nội gián đó. Hắn trong tối, cô ở ngoài sáng. Lỡ cô bất cẩn rơi vào bẫy của hắn. Đừng nói là tình báo,
Cả cô cũng có thể gặp nguy hiểm. Tôi đã nói, hợp tác cần thành ý. Nếu để tôi phát hiện anh giấu tôi bằng chứng quan trọng vào lúc then chốt, tôi sẽ xem xét lại quan hệ hợp tác của chúng ta. Cứ làm theo ý cô đi. Dù gì chúng ta có tự chiến đấu thì tôi cũng sẽ không thua đâu. Số tiền này là gửi cho gia quyến của những người này. Tôi biết mấy người các cô nếu chết dưới họng súng của kẻ thù có lẽ là vinh dự lớn, phải không? Nhưng với gia đình của họ thì đồng nghĩa với việc mất đi trụ cột gia đình, là sự khởi đầu một cuộc sống khó khăn. Có thêm chút tiền phòng thân chẳng hại gì cả, đúng không? Cảm ơn. Không có gì. Việc nghe lén nhà Mễ Lan đã triển khai xong chưa? Triển khai rồi. Tổ trưởng, tôi thấy Mễ Lan đó yếu đuối, nhát gan, sợ tới mức đó rồi mà cũng không hỏi được gì. Chắc không có vấn đề gì đâu. Người như vậy một khi có vấn đề thì nhất định sẽ là người tàn nhẫn. Chúng ta không thể lơ là cảnh giác. Vâng. Nghe nói hai cậu chủ nhà họ Vân hôm nay cực kỳ nổi bật luôn. Cô Mễ Lan kia có khi thích ai thật rồi nên mới kín miệng như bưng. Nhưng thành thật mà nói, hai cậu chủ nhà họ Vân dù là ai đều đáng để người ta động lòng. Có người. Làm gì vậy? Tôi thích cậu hai hơn. Trên người anh ấy có khí chất bí ẩn, hơn nữa lại còn rất ga lăng, cực kỳ phong độ, như một quý tộc vậy. Toàn nói gì đâu không. Cô lái xe đi. Có vẻ hung thủ rất cảnh giác. Sau này các cháu phải tìm điểm đột phá khác thôi. Cháu đã nói anh cháu đến các ngân hàng lớn của nước ngoài điều tra các kênh nhập xì gà bên. Tối qua nhiều người hút như vậy, chắc hẳn gần đây đã nhập một lô hàng lớn. Nhớ kỹ, phải âm thầm điều tra, tuyệt đối không được để hung thủ biết được ý đồ của các cháu. Cháu biết rồi. Đợi có tin từ anh cháu, chúng ta sẽ bàn bạc hành động tiếp theo. Tiểu Thâm, mở ra xem đi. Đây là món đồ 2 tháng trước cháu muốn từ bố cháu. Lúc đó đúng lúc chú đang ở Hồng Kông, bố cháu đã nhờ chú đặt làm một đôi giùm ông ấy. Hàng mới về 2 hôm trước. Bố ơi, chiếc khuy măng xếp này có đẹp không? Cũng được. Là đẹp trai lắm luôn. Bố ơi, mua cho con một cặp đi. Không phải không được, nhưng phải đợi sau khi con đủ khả năng hoàn thành nhiệm vụ độc lập, trở thành người hùng siêu đẳng. Bố sẽ lấy nó làm phần thưởng cho con. Bố mong con có thể trở thành người hùng siêu đẳng. Nhưng tạm thời vẫn chưa đưa cho cháu được. Bác gái xuống kìa. Sao cháu đến sớm vậy? Thâm Thâm. Bà nội, hôm nay cháu dậy sớm. Bà ngủ ngon không ạ? Ngon lắm. Tay cháu bị sao vậy? Bị trầy da chút thôi ạ. Đêm qua có kẻ trộm vào nhà, rồi cháu đánh nhau với tên trộm sao? Không có, bà yên tâm đi. Chỉ là hú vía chút thôi. Bà từng tuổi này rồi, điều bà mong nhất là các cháu bình an. Chỉ cần không sao là được. Bà nội, chúng ta về nhà đi. Về hả? Được rồi à? Vậy nhà bác tạm biệt nhé. Vâng, cảm ơn. Để cháu tiễn bác. Không cần đâu. Dậy sớm vậy hả? Sao? Không ngủ thêm đi. Ở với em, anh mới biết thế nào là đêm xuân ngắn ngủi.
Người xinh đẹp tư lệnh cận cần gặp nhiều vô kể mà. Em thì có xá gì chứ. Đàn ông các anh lúc vui vẻ thì toàn nói những lời ngọt ngào, mấy lời có cánh tuôn ra như nước, không tiếc một lời nào. Nồng nhiệt qua đi thì lập tức quên sạch. Phụ nữ bọn em đúng là đáng thương. Một khi gửi gắm nhầm người thì cuộc đời coi như bỏ. Cô Diệu Hàm, em đừng lo, Cận Quốc Cường Anh tuyệt đối không phải người như vậy. Tình cảm anh dành cho Diệu Hàm trời đất chứng giám. Mong là vậy. Cũng muộn rồi, anh đi đây. Sao vậy? Tối anh lại đến với em. Em đi làm với anh nhé. Làm vậy e là không được đâu. Lại còn trời đất chứng giám cơ đấy. Chuyện nhỏ nhặt này cũng không chịu làm cho em. Nơi anh làm việc không nổ súng cũng bắn đại bác. Em cho anh làm gì? Người ta tò mò mà. Em chỉ muốn xem bộ tư lệnh phòng thủ thành phố Trường Sa chúng ta rốt cuộc trông như thế nào thôi. Diệu Hàm đúng là khác biệt. Những cô gái khác thì thích mua sắm quần áo, uống cà phê, không thì đi xem phim. Còn em lại thích xem bộ tư lệnh phòng thủ thành phố Trường Sa. Nói thật với anh vậy, xưởng phim của bọn em đang chuẩn bị quay một bộ phim về bảo vệ Trường Sa. Chẳng phải người ta muốn trải nghiệm thực tế thôi sao? Quay phim? Em nghĩ gì vậy? Đây là chiến tranh, là kháng chiến. Không giống bọn em đóng phim đâu. Tư lệnh diễn xuất và quay phim cũng là để cổ vũ cho cuộc kháng chiến mà. Anh không chăm trước chút được sao? Hóa ra em dụ dỗ anh lên giường là vì chuyện này sao? Nói thật với em là chắc chắn không được. Ai mà biết trong đám các em có gián điệp của người Nhật không? Tiết lộ thông tin cơ mật quốc phòng. Em muốn mất đầu hả? Gián điệp Nhật Bản đâu ra chứ? Anh cả nghĩ rồi. Bọn em chỉ diễn xuất quay phim thôi. Ông chủ của bọn em nói nếu em làm được chuyện này thì em sẽ được đóng nữ chính. Nếu không làm được, ý em là sao? Em muốn tống tiền tôi bằng thứ này à? Nói em biết, chuyện này tôi thấy nhiều rồi. Cận Quốc Cường tôi ngủ thì ngủ đấy, chơi thì chơi đấy. Đừng tưởng mình là nữ minh tinh thì muốn gì cũng được. Cẩn thận tôi cho em thành gián điệp Nhật Bản đó. Đừng sợ, chỉ cần ngoan ngoãn thì sẽ không sao. Ngủ đi. Tôi đây. Ông ta không đưa tôi về nhà. Tôi thăm dò rồi đề cập muốn đi làm với ông ta thì ông ta lập tức cảnh giác. Đừng nói là bản đồ phòng thủ thành phố, đến cả cửa văn phòng ông ta mở theo hướng nào ông ta cũng không nói tôi biết. Có vẻ như người này không dễ khuất phục. Đây còn chưa phải là điều quan trọng nhất. Tôi nghĩ ông ta bắt đầu nghi ngờ tôi rồi. Hiểu rồi. Cô quay về trước đi. Được. Bệnh viện thương binh. Ông Lý, tôi đến lấy thư từ của khoa chúng tôi. Có đây, gom lại hết cho cô rồi đây. Mễ Lan à,
Cô phải giữ sức khỏe, đừng để người thân đã mất đau lòng cho cô. Cảm ơn ông Lý. Vậy cô mau đi làm việc đi. Vậy tôi đi trước đây. Được. Văn phòng trạm trưởng. Ngay trước mắt cô mà lại để người ta chạy mất hả? Nếu hôm qua Vân Hoàng Thâm không cứu cô thì cô cũng mất mạng luôn rồi. Xin lỗi thầy, là do tôi tắc trách. Cho người mai phục ở nhà Vân Hoàng Thâm, không bắt được trộm mà lại tổn thất mấy đặc công của tôi. Hành động ngày hôm qua đã thất bại hoàn toàn, là do học trò vô dụng. Mong thầy trách phạt. Tôi muốn phạt cô đó. Phạt cô rồi ai làm việc cho tôi? Nhưng Vân Hoàng Thâm cũng làm tôi khá ấn tượng đó. Đến việc người Nhật sẽ đột kích vào nhà cậu ta mà cũng tính đến được. Đúng là một nhân tài. Nếu nhân tài như vậy mà vào tay kẻ địch thì đáng sợ lắm. Tôi nói cô biết, tôi coi trọng Vân Hoàng Thâm đều là vì các cô làm việc yếu kém. Biết xấu hổ thì phải tiến bộ, đừng làm tôi thất vọng nữa. Vâng. Cậu cả, chuyện xì gà cậu nhờ tôi nghe ngóng có manh mối rồi. Nói đi. Loại xì gà cao cấp đó rất khó mua. Cả thành phố chỉ có một chỗ bán. Đó là phòng trưng bày hàng cao cấp ở khách sạn Trường Sa.